Đấy, còn nếu không chỉ định sai thì rõ ra nó là thư rồi. Tại chiếc xe tại cái gương mặt mẹ đợt tôi là một trong những gì là chúng ta sáng lập không đi. Hay cả gì biết là mẹ gì là đợt tôi là một trong những gì là chúng ta làm hiện định ổn định. Ý nghĩa của bởi vì hiện định thì nó ra nó sẽ ít khi mà nó dương tính giả so với cái mức quốc tế thì khả năng tiến độ của cái điểm thì nó lên đến 98%, đi vào tính lên đến 99%, tỷ lệ dương. Elle a eu une césarienne. Về cái đường dài sai số rất nhiều. Oui. Elle a détecté un tumeur placentaire. Ah. Pour répondre à la question 2. Et le coq. 22. Đấy là phải 22 tuần. 26. 26 semaines. 26 semaines. 26 semaines. 26 tuần. Cái việc ông lo phải diagnostic ở tên là sao? Vì làm tỉnh đoán được sinh được. Dạ cái này là phát hiện ra là có u bánh nhau kèm theo là dây nóng bắn rìa. Ở trong viện tim Sài Gòn thì có hiện di đồng thì phát hiện thêm tim to với trà dịch bằng ngoài tim. Nhưng đã thực hiện kết quả chọc ổ nhưng mà âm tính. Chọc ổ là micro rồi hả? Chắc là cái dùng le reste avant de regarder le patient. thường là cái dùng có micro rồi. Dạ chọc ổ là thừa dụ. Le résultat de amniosynthèse est négatif. Elle a détecté aussi le cœur un peu petit grand avec des penchements médicaux légers. Oui, Lúc này là các cổ cung tim, sau đó xuất hiện là các bao mạch máu. Đường thỏa của đồng cổ tất trái. Regardez le sinus coronaire. Chúng ta thấy hình ảnh của xung quanh. Vous voyez là ici là. Oui. Donc ça c'est normal. Les quatre cavités. Les quatre cavités ça me paraît bien. Đây là các cổ cung tim. Effectivement il y a peut-être une petite lame péricardique mais qui est tout à fait banale. Hein. Ça n'a rien de... Et encore je la vois à peine. J'en ferai rien de particulier. Par contre, effectivement, il y a ça. Le pulmonaire, j'ai rien. Les images pulmonaires sont tout à fait normales. On voit bien le retour veineux. Un retour veineux. On va mettre un petit coup de Doppler éventuellement dessus. Vous voyez, hop, on voit bien le retour veineux là. Đây là rõ hình ảnh hơi lưu từ mạch phổi đây. Vous voyez, et puis de l'autre côté, hop. De l'autre côté, c'est l'artère, et là, c'est la veine. Vous voyez là, hop, ça c'est une artère. Et đây là hình ảnh của động mạch phổi này, còn đây là hình ảnh của tận mạch phổi này. C'est bon. Donc ça, on passe loin. Je descends un tout petit peu les deux reins. Hai thận. La vésicule. Và túi mật, La bàng vessie. quang. Jambes. Chân. Jambes. Cẳng chân. Petit pied. Hai bàn chân. Petit pied. L'autre qui est à côté paraît bien posé. Thorax, on a vu. Rein, on a vu. Le plan du dos. Le plan du dos. Le plan du dos. Le plan du dos. Bụng bình thường, phần ngực bình thường, phần lưng. Le plan du dos, normal. On voit on a vu tout à l'heure, mais bon, le dos est très postérieur, hein, donc on voit un rein là et l'autre rein qui est là, donc c'est normal. Qu'est-ce que je voulais montrer d'autre? Rien de particulier. Le cœur, on a vu. Alors, le cordon est où? Le placenta est antérieur, complètement antérieur. Toàn bộ nhóm họ có Avec, trước. effectivement, une petite image. Có là một cái cổ trước đây. Alors voilà, il y a une petite image. Ça mesure combien?
Ça mesure combien? Ça Đây nó coi cấu trúc nó hơi khác biệt ha, bởi vì vuông của mình nhau. Ça fait 5 cm. 5 cm. Alors, un petit coup de Doppler dessus pour voir si on a quelque chose. Voilà. Est-ce que ça, on revient? On va faire comme ça, comme ça, comme ça. Non, on va comme ça. Non, non, non. Il n'y a pas de flux, il n'y a pas de flux à l'intérieur. Ça ne bouge pas à l'intérieur. Non, non, ça ne bouge pas. Ça bouge pas à l'intérieur. Ở đây thì khi chúng ta phổ mau vào thì chúng ta thấy cái hình ảnh cả cái mạch máu nó phân bố trong cái khối bức thương này. Alors c'est un peu hétérogène, c'est sous le, on voit bien que je vais dire la plaque coriale est là. Hình ảnh của cái măng nhau. Cái khối đây là giảm nó so với những mô hình nhau và nó cũng tương đối đông nhất. C'est pas vascularisé. Và không có mạch máu phân bố về phía bên trong. Pas vascularisé. Ça déborde. Il faut qu'on voit s'il n'y a pas des vaisseaux qui se promènent autour. Vous voyez, on a l'impression que ça refoule les vaisseaux de la plaque coriale. Vous voyez, on a l'impression, vous voyez, que ça entoure. Et on voit bien les vaisseaux qui sont refoulés. Khối này thì nó vị trí nó nằm dưới cả cái mạch máu nó trên cái địa bằng nhau. Vous voyez, on voit bien que ça a été refoulé. Alors c'est pas ça qui est important, hein. C'est ça qui est important, c'est ça qui est important. Et lorsqu'on se met là et qu'on se promène, vous voyez, on voit les vaisseaux qui ont été refoulés. Ça peut être un hématome sous-corial. Il n'y a pas de vaisseau, il n'y a pas le cordon qui est apporté tout à fait à côté. Không có là mạch máu hay không có là cái bệnh nhau nó xin lỗi giới độ nó cắm vào cái khối này. Un hématome sous-corial. Tératome. Un hématome sous-corial. Hématome ou tératome. Mais pas un hémangiome, pas autre chose. Ça fait plus hématome. Hématome sous-corial. Khả năng cái khối này là cái khối này có khả năng là máu ổ tù, cái khối ổ tù nằm dưới mang nhau. Bởi vì nó không có cái sự phân bố mạch máu vào bên trong. Cấu trúc thì tương đối đúng nhất. L'insertion et le cordon. Où est l'insertion du cordon? Le cordon il est là. L'insertion du cordon elle est là. Đây là vị trí mà cái dây rượu nó cắm vào với nhau ở đây. Đây. Là. Donc effectivement c'est à la base de l'insertion du cordon. Ah oui, ça ở đây thì dây rượu nó cắm vào ở trong nhau chứ không phải là nó cắm vào thấp. Alors est-ce que on va titiller Michel, est-ce que dysplasie mésenchymateuse? Un aspect de dysplasie mésenchymateuse? C'est sous-focal. Voilà. Sous-focal. Ouais. Ouais. Attends, bouge pas. Ouais. Alors vous voyez, on voit bien que les vaisseaux sont refoulés. Vous voyez? On voit qu'il n'y a pas de flux à l'intérieur. Il n'y a pas de petits vaisseaux à l'intérieur. Đấy là cả cái mạch máu nó đi vào khi mà nó theo cái dây rượu này nó cắm vào với nhau thì sau đấy từ cái vị trí dây rượu cắm vào nó phân bố cả vào lúc này cái mạch máu nó phân bố ra đi vào trong một nhau. Alors, qu'est-ce qu'on pourra regarder? Alors, il y a une chose qu'on va regarder. Alors, on va regarder. Il n'y a pas de vaisseau. Il n'y a pas du tout de vaisseau à l'intérieur. Hein.
Hong Kong còn mạch máu nào nằm phía trong khối bức thương này? Il n'y a pas de mouvement lent. Ça fait pas lac veineux. Ça fait effectivement hématome sous-corial. Lắp bên Il n'y a pas de flux. si lắp bên còn mang différencier avec lắp bên Avec un lac veineux, tu verrais du flux à l'intérieur. Ça bougerait à l'intérieur. ok. Ça bougerait à l'intérieur. Vous voyez, non, il n'y a vraiment pas de... Il y a vraiment... Ça fait hématome, effectivement. Ça fait hématome sous-corial. Khối này nó cũng nằm mua nhau, nó nằm hoàn toàn giữa mang nhau và ngoài nhau. Le cordon est vraiment juste à côté, hein. Vous voyez, le cordon est Và juste cái à là côté. cái giai độ mà cắm vào bên nhau và nó sát cái khối này, vị trí của giai độ mà cắm vào bên nhau. Il faut se méfier parce que si l'hématome a tendance à diffuser, il faut le surveiller parce que si ça coince une des artères, ben, ça peut être à l'origine de l'arrêt de la grossesse. Hein. Mais c'est pas un hémangiome, c'est pas hypervascularisé, c'est pas une dysplasie mésenchymatome qu'on pourrait évoquer, c'est pas un lac veineux, donc c'est un hématome sous-corial. Alors, là, vous voyez, si c'était un lac veineux, vous voyez ici, là, les vaisseaux, là, on verrait un flux à l'intérieur, là, ici. Trong trường hợp nếu như mà chúng ta thấy không có cái nào của cả cái mạch máu của động mạch của tận mạch gì nó đến cái khối này cả, và với cái cấu trúc tương đối nhất như vậy thì khối này là cái khối hématome. Nếu như lúc này chúng ta có cả cái răng này, chúng ta nghĩ rằng đó là mạch máu thì chắc chắn sẽ có cái dòng chảy phía trong. Phát hiện từ mấy tuần đó con? Anh phát hiện từ lúc mấy tuần? 16 tuần ở đâu? Ở bệnh viện mà luôn hả? Mà có thay đổi kích thước 16 tuần giờ? Có thay đổi kích thước không? C'est découvert à partir de 16 semaines. Et ça ne change pas Là tay. C'est plus assuré. 16 tuần phát hiện.